trước tiên là tôi đổ đất đây, xong rồi tôi trồng đây cây gì chưa trồng thì chưa biết được, chưa trồng thì chưa biết được. Tôi trồng đậu vào đây nhé. Bỏ đất xong rồi ra bỏ giống nhiều đi rồi ra trồng cây này, đậu bắp. Đây các bà con có biết cây này là cái gì không? Sau khi tôi trồng được kết quả thì lúc đó mới biết được là cây này cái gì. Giờ bắt đầu tôi trồng nha. Mời bà con gửi tôi nha. Sau khi ta vô mầm thì ta tách cho ta trồng từng cây một này, mỗi cây là mỗi hốc. Tôi trồng mà tôi chưa biết là cây gì hết. Giống này là giống tốt này, không biết là giống gì. Trồng gần xong rồi nha. Trồng xong rồi con tưới nha. Ít nước thôi nha. Rồi con tưới vừa nước vài ngày sau ta lên mới tưới nha. Không được tưới vô gần gốc là nó nổ gốc là nó phát triển chậm. Mọi người hãy đón kết quả của tôi xem sau 2 tháng nha. Thì mọi người sẽ like cho tôi nha. Chào bà con nha. Đậu bắp tôi mới trồng được 15 ngày này, nó đã đang ra hoa này, đấy, hoa chuẩn bị ra quả này, cây muôn cũng thế này, đó, đang ra đây trên đầu này, ra hết. Ra hoa, đang ra hoa hết này.
Đấy. Giờ núm ra nụ hết. Nó có 15 ngày thôi nha. Đấy. Bà con theo dõi tiếp khoảng tầm tháng nữa là ta thu hoạch. Cây này là có đến tháng. Xin chào, bà con. Nay tôi thu hoạch lấy đậu bắp nha. Đấy, bà con tháo nha. Đây, bà con thấy không? Đây, nó có 2 tháng rưỡi về quả này. Đấy, quả này, chưa? Đây, quả này, quả nhiều chưa? Đấy, quả này. Đấy, quả hơi bị nhiều đó. Trồng có hai tháng về là có đậu ăn nè. Cắt lá đi nha. Lá như thế. Tôi thấy nhiều quả. Thu hoạch là còn nha, đang còn rất nhiều hoa nha. Đấy, nay tôi thu hoạch hết cái quả to để bà con lấy nha.
Ngày nay tôi đã thu hoạch lần 1 nhá, còn lần 2 là hoa này. Đấy bà con thấy này, hoa rất nhiều nhá. Đây. Hoa trên đầu đang còn mê này. Đấy, hoa này. Đấy, bà con thấy hoa thu hoạch lần 2, lần 3 nữa nhá. Đấy. Đây, hoa trên đỉnh đầu luôn. Đấy. Hoa này. Đấy, hoa quả này. Đấy, bà con thấy. Đậu này là ta ăn quanh năm nha. Ta ăn quả là tua xong rồi ta lại ăn quả bé, ăn quanh năm luôn. Đấy, bà con cứ trồng một chiều nha. Xin chào các bạn nha. Nay thu hoạch tiếp đậu bắp lần 2 nha. Đấy. Mấy ngày rồi không? Nay đó là 3 ngày. 3 ngày nha. Sang ngày thứ 4 rồi. Các bạn thấy không, tôi mới thu hoạch được 3 ngày mà lại quả tua này nha. Này cắt ăn như là vừa này. Ăn như hơi tua. Đấy. Thích ăn nữa thì ta để trên đây còn đang còn ra hoa này. Hoa này. Đấy, quả này, hoa này. Đây. Hoa lắm gì này. Có 3-4 ngày là ta thu hoạch một lần nhá. Đấy. Hoa này. Hoa này. Mới có 3 ngày mà quả này. Đấy, cứ định kỳ 3 ngày một lần nha, bà con cứ để ý cứ 3 ngày nha, có là nó già là ăn không ngon đâu. Đấy. Cái quả này ra này vừa này. Lâu đấy. Đấy, cứ 3 ngày tôi hoạch một lần nha, chúc bà con thành công nha. Xin chào nha, hẹn gặp lại.